Sao Việt khoe ảnh bố mẹ thời xưa, fan suýt xoa, được dịp kiểm chứng nhan sắc. Những hình ảnh bố mẹ thời xưa của các sao Việt đã giúp công chúng được dịp kiểm chứng nhan sắc không phải dạng vừa đâu của các bậc phụ huynh. Gần đây, Trào Lưu khoe ảnh bố mẹ thời xưa toàn hàng cực phẩm, đang được cộng đồng mạng cực kỳ thích thú. Trước đó cũng không ít sao Việt bắt chen khoe ảnh bố mẹ thời xưa. Những hình ảnh này đã giúp công chúng được dịp kiểm chứng nhan sắc không phải dạng vừa đâu của các bậc phụ huynh. Hãy cùng Sao Star điểm qua loạt ảnh ngày xưa của các bố mẹ sao Việt dưới đây để thấy mặc dù ngày xưa chưa có công nghệ chỉnh sửa ảnh, trang điểm cũng chưa quá phát triển, nhưng những bố mẹ này vẫn sở hữu nhan sắc đỉnh cao chẳng kém gì những hot boy, hot girl ngày nay là bao. Sơn Tùng M- thành phố, Bảo Anh, Bảo Thanh, Huyền Baby, Jun Vũ, Trấn Thành. Nhiều bạn nói tôi đọc không chuẩn đó là do tôi mới học lớp một ạ trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin hãy cho một lượt thích chia sẻ và đừng quên bấm nút theo dõi kênh xin chào và hẹn gặp lại